have spent my entire life either at the schoolhouse, on the way to the schoolhouse, or talking about what happens in the schoolhouse. Both my parents were educators. My maternal grandparents were educators. And for the past 40 years, I've done the same thing. Tôi đã dành cả đời mình ở trường, trên đường đến trường, hoặc nói chuyện về những điều xảy ra ở trường. Bố mẹ tôi đều làm một nhà giáo dục và ông bà nội ngoại tôi cũng vậy. Và trong suốt 40 năm qua tôi cũng làm điều tương tự. And so needless to say, over those years, I've had a chance to look at education reform from a lot of perspectives. Some of those reforms have been good, some of them have been not so good. Vì vậy, trong suốt những năm đó, tôi đã có cơ hội để nhìn vào việc cải cách giáo dục từ rất nhiều phương diện. Một vài cuộc cải cách thì tốt và một vài cuộc cải cách thì không tốt lắm. And we know why kids drop out. We know why kids don't learn. It's either poverty, low attendance, negative peer influences. We know why. Và chúng ta biết tại sao những đứa trẻ đó lại bỏ học. Chúng ta biết tại sao trẻ con không học. Vì nghèo đói, tỷ lệ tham gia lớp học thấp, ảnh hưởng tiêu cực từ bạn bè. Chúng ta biết tại sao. But one of the things that we never discuss, or we rarely discuss, is the value and importance of human connection. Relationships. James Comer says that no significant learning can occur without a significant relationship. Nhưng một trong những điều mà chúng ta không bao giờ nói tới, hoặc ít khi nói tới, đó là giá trị và tầm quan trọng của sự kết nối giữa con người với con người và mối quan hệ của họ. James Comer đã nói rằng không có việc học nào là ý nghĩa nếu không có một mối quan hệ ý nghĩa. George Washington Carver says all learning is understanding relationships. Everyone in this room has been affected by a teacher or an adult. For years, I have watched people teach. I have. George Washington Carver đã nói rằng tất cả việc học là sự hiểu biết về các mối quan hệ. Chắc hẳn mọi người trong phòng này đều từng bị ảnh hưởng bởi một giáo viên hay một người nào đó. Những năm qua tôi đã theo dõi biết cách mọi người dạy. Looked at the best and I've looked at some of the worst. A colleague said to me one time, they don't pay me to like the kids. They pay me to teach a lesson, the kids should learn it, I should teach it, they should learn it, case closed. Tôi nhìn vào những điều tốt đẹp nhất và những điều tệ nhất. Một đồng nghiệp đã nói với tôi rằng họ không trả tiền để tôi yêu lũ trẻ, họ trả tiền để tôi dạy cho nó. Lũ trẻ nên học và tôi dạy, họ nên hiểu điều này. Chấm hết. Well, I said to her, you know, kids don't learn from people they don't like. Và tôi đã nói với cô ấy rằng chị biết không, bọn trẻ không học từ những người mà chúng nó không thích. She said, that's just a bunch of hooey. And I said to her, well, your year is going to be long and arduous, dear. Needless to say it was. Some people think that you can either have it in you to build a relationship or you don't. Và cô ấy nói rằng
điều đó thật vô nghĩa. Và tôi đã nói với cô ấy, thế thì năm tới cô của chị sẽ rất dài và gian khổ đấy. Không cần phải nói ra thì năm đó cũng đã rất là khó khăn. Một vài người nghĩ rằng bạn có đủ tố chất để xây dựng một mối quan hệ hoặc là không. I think Stephen Covey had the right idea. He said you ought to just throw in a few simple things, like seeking first to understand as opposed to being understood. Simple things like apologizing. Tôi nghĩ Stephen Covey đã đúng. Ông ta nói rằng bạn phải làm một số điều đơn giản như là xin lỗi chẳng hạn. You ever thought about that? Tell a kid you're sorry, they're in shock. I taught a lesson once on ratios. I'm not real good with math, but I was working on it. Đã bao giờ bạn nghĩ về chuyện đó chưa? Nói với một đứa trẻ rằng bạn xin lỗi, chúng sẽ rất sốc. Tôi đã dạy một bài học về tỷ lệ. Tôi không quá giỏi về toán, nhưng tôi đang cải thiện nó. And I got back and looked at that teacher edition. I taught the whole lesson wrong. So I came back to class the next day and I said, look, guys, I need to apologize. I taught the whole lesson wrong. I'm so sorry. They said, that's okay, Miss Pearson. You were so excited. We just let you go. Vì thế tôi đã tìm lại bạn giáo án của giáo viên và tôi đã dạy cái bài đó hoàn toàn sai. Tôi trở lại lớp học vào ngày hôm sau và tôi nói rằng các em ơi, cô cần phải xin lỗi vì cô đã dạy sai toàn bộ bài học cho các em. Cô thực sự xin lỗi. Và bọn trẻ nói là không sao đâu cô. Chúng con đã rất thích bài giảng và chúng con sẽ bỏ qua chuyện đó. I have had classes that were so low, so academically deficient that I cried. Tôi đã có những lớp học trình độ thấp, thiếu kiến thức và tôi muốn khóc. I wondered, how am I going to take this group in 9 months from where they are to where they need to be? And it was difficult. It was awfully hard. Tôi tự hỏi mình là không biết mình sẽ dạy cái lớp này như thế nào trong vòng 9 tháng tới để đạt được kết quả như mong muốn. Điều đó thật sự rất là khó khăn. How do I raise the self-esteem of a child and his academic achievement at the same time? Làm thế nào mà tôi có thể giúp một đứa trẻ xây dựng lòng tự trọng và đạt được thành tích học tập tốt? Here I came up with a bright idea. I told all my students, you were chosen to be in my class. Because I am the best teacher and you are the best students, they put us all together so we could show everybody else how to do it. Và tôi đã nảy ra một ý tưởng. Tôi nói với tất cả học sinh của mình là các em được chọn vào lớp của cô bởi vì cô là giáo viên giỏi nhất và các em là những học sinh giỏi nhất. Chúng ta được dạy và học với nhau để làm mẫu cho tất cả những lớp khác. One of the students said, really? Và một học sinh của tôi nói là thiệt hả cô? I said, really? We have to show the other classes how to do it. So when we walk down the hall, people will notice us. So you can't make noise, you just have to strut. Tôi nói là đúng vậy. Chúng ta cần phải cho các lớp khác thấy là các chúng ta học. Nên vì thế khi mà chúng ta đi xuống hành lang, mọi người sẽ chú ý.
And I gave him a saying to say, I am somebody. I was somebody when I came. I'll be a better somebody when I leave. I am powerful and I am strong. I deserve the education that I get here. I have things to do, people to impress, and places to go. And they said, yeah. Tôi đã nói với chúng nó là tôi là một người nào đó và tôi đã từng là một người nào đó khi tôi đến đây và tôi sẽ là một người tốt đẹp khi tôi rời đi. Tôi có sức khỏe và sự mạnh mẽ. Tôi xứng đáng với nền giáo dục mà tôi có được ở đây. Tôi có những việc mình cần phải làm và mọi người ấn tượng với tôi. Và chúng nó nói là đúng vậy. You say it long enough, it starts to be a part of you. Khi bạn nói nhiều về một điều nào đó thì nó sẽ trở thành một phần trong bạn. And so, I gave a quiz, 20 questions. Student missed 18. I put a +2 on this paper and a big smiley face. He said, Miss Pearson, is this an F? I said, yes. He said, then why'd you put a smiley face? I said, because you on a roll. You got 2 right, you didn't miss them all. Một lần nọ thì tôi cho học sinh một bài trắc nghiệm 20 câu hỏi và học sinh đó làm sai hết 18 câu. Nhưng mà khi tôi chấm điểm thì tôi đã để lại điểm 2 trên giấy và thêm vào đó một mặt cười thật là to. Và học sinh đó hỏi là cô ơi, đây có phải là điểm F không? Tôi trả lời đúng vậy. Và học sinh đó lại nói là sao cô lại vẽ mặt cười? Thì tôi nói là bởi vì em đang tiến bộ. Em đã làm đúng được 2 câu. Em không làm sai hết cả bài. I said, and when we review this, won't you do better? He said, yes, ma'am, I can do better. You see, -18 sucks all the life out of you. +2 said, I ain't all bad. Tôi nói là khi mà em xem được điều này thì em sẽ làm tốt hơn không? Và học sinh đó trả lời là dạ thưa cô, em có thể làm tốt hơn. Và bạn thấy đấy, sai hết 18 câu khiến bạn mất hết tinh thần. Nhưng mà khi mà bạn được 2 điểm thì bạn có thể nghĩ là tôi không đến nỗi tệ lắm. For years, I watched my mother take the time at recess to review, go on home visits in the afternoon, buy combs and brushes and peanut butter and crackers to put in her desk drawer for kids that needed to eat, and a washcloth and some soap for the kids who didn't smell so good. See, it's hard to teach kids who stink. Tôi đã từng nhìn thấy mẹ tôi đã dành rất nhiều thời gian rảnh để mà xem lại những bài giảng, những bài tập. Và vào buổi trưa về nhà thì bà mua lược, mua bàn chải, mua bơ, mua bánh quy để vào tủ của bà cho những đứa trẻ cần ăn. Và mua cả xà bông cho những đứa trẻ. And kids can be cruel. And so she kept those things in her desk, and years later, after she retired, I watched some of those same kids come through and say to her, you know, Miss Walker, you made a difference in my life. Mẹ tôi bỏ những thứ đó trong tủ. Và nhiều năm sau đó, khi mẹ tôi đã nghỉ hưu, tôi đã thấy một vài đứa trẻ đến và nói với mẹ tôi là cô biết không, cô Walker, cô đã tạo ra một sự khác biệt trong cuộc đời của em. You made it work for me. You made me feel like I was somebody when I knew at the bottom I wasn't.
And I want you to just see what I've become. And when my mama died 2 years ago at 92, there were so many former students at her funeral. It brought tears to my eyes, not because she was gone, but because she left a legacy of relationships that could never disappear. Cô đã khiến em cảm thấy mình là một người nào đó. Nhưng mà thực chất thì em không phải là một người nào đó. Và khi mẹ tôi mất 2 năm về trước ở tuổi 92 thì có rất nhiều học sinh cũ đã đi đến đám tang. Và mẹ tôi đã để lại một thứ tài sản, đó là những mối quan hệ. Can we stand to have more relationships? Absolutely. Will you like all your children? Of course not. And you know your toughest kids are never absent. Liệu chúng ta có thể có nhiều mối quan hệ? Đương nhiên rồi. Các bạn có yêu quý tất cả những đứa trẻ không? Tất nhiên là không. Và những đứa trẻ khó bảo nhất không bao giờ vắng mặt. Never. You won't like them all, and the tough ones show up for a reason. It's the connection, it's the relationships. And while you won't like them all, the key is they can never, ever know it. Không bao giờ bạn sẽ không thích hết tất cả chúng đâu. Và đứa trẻ cứng đầu nhất thì luôn xuất hiện với một lý do, đó là sự kết nối, đó là mối quan hệ. Và bạn không thể thích hết tất cả chúng. Và một điều quan trọng đó là chúng không bao giờ biết về điều đó. So teachers become great actors and great actresses, and we come to work when we don't feel like it, and we listen to policy that doesn't make sense, and we teach anyway. Vì thế thì giáo viên trở thành những diễn viên tuyệt vời nhất. Chúng ta diễn và không hề cảm nhận được điều đó. Chúng ta làm theo những cái chính sách vô nghĩa và chúng ta vẫn dạy nó bằng một cách nào đó. We teach anyway because that's what we do. Teaching and learning should bring joy. How powerful would our world be if we had kids who were not afraid to take risks, who were not afraid to think, and who had a champion? Every child deserves a champion, an adult who will never give up on them, who understands the power of connection and dù sao thì chúng ta vẫn dạy nó. Và việc dạy học và học tập thì nên mang lại niềm vui. Sẽ tuyệt vời biết bao khi mà chúng ta có những đứa trẻ không ngại nguy hiểm, không ngại suy nghĩ và là một người chiến thắng. Mỗi đứa trẻ thì xứng đáng giành được chiến thắng. Và người lớn thì không nên từ bỏ việc dạy dỗ chúng. Và kết nối với chúng. Insist that they become the best that they can possibly be. Is this job tough? You betcha. Oh God, you betcha. But it is not impossible. We can do this. Và hãy tin tưởng rằng mấy đứa trẻ sẽ trở thành những người tuyệt vời nhất. Việc dạy học có khó không? Bạn có thể đánh cược. Chúng ta có thể làm được điều đó. We're educators. We're born to make a difference. Thank you so much. Chúng ta là những nhà giáo dục và chúng ta được sinh ra để tạo ra sự khác biệt. Cảm ơn các bạn rất nhiều.